So good morning, everybody. First of all, I would like to thank a lot the organization of this Congress, of this beautiful and huge Congress. It's a pleasure for me to try to share our knowledge with you. Xin chào các bạn. Tôi muốn gửi lời cảm ơn đến nhà tổ chức của cái hội nghị này. Đây là một cái hội trường rất là đẹp và rất là lộng lẫy, và đây là một cái hân hạnh của tôi hôm nay đến đây để chia sẻ cái bài này cùng các bạn. And I hope that we'll find some time to discuss together about your experience and our experience. Và tôi hy vọng là chúng ta sẽ có thời gian để thảo luận với nhau về kinh nghiệm của các bạn và kinh nghiệm của chúng tôi. So first, placenta is a very important organ, but however, it is more often overlooked. Nhau thai là một cơ quan cũng khá là quan trọng, nhưng mà các bạn thường hay bỏ qua nó. Its function is essential for the pregnancy, and just to remember the formation of the placenta. When the blastocyst goes into the endometrium, there's two main layers, the syncytiotrophoblast and the cytotrophoblast. The syncytiotrophoblast erodes the vascular structures in order to constitute the venous lakes. Đầu tiên khi mà một cái blastocyst nó xâm nhập vào tử cung thì nó sẽ tạo ra hai cái lớp. Lớp đầu tiên cái lớp hợp bào nuôi là syncytial, và cái lớp thứ hai là lớp tế bào nuôi. Cái lớp hợp bào nuôi đó nó sẽ tiết ra một cái loại enzyme mà nó sẽ xâm nhập vào các mạch máu của bánh nhau, nó xâm nhập vào các mạch máu để nó tạo thành cái bánh nhau. The most important thing is it will constitute a surface of each exchanges between the venous lake and the intervenous spaces and the venous structures. Cái phần quan trọng của bánh nhau là các bạn để nó tạo ra một cái giao diện, trong đó nó có những cái gai nhau và những cái hồ huyết xung quanh cái gai nhau đó. So it will be two main parts of the placenta: the chorial plate, which is the fetal side, and the maternal side, which is called basal plate. Có hai cái phần quan trọng trong một cái bánh nhau. Về phía con thì mình gọi nó là một cái đĩa đệm, còn về phía mẹ mình sẽ gọi nó là cái đĩa đáy. We have two main modalities in order to explore correctly this placenta. Chúng ta sẽ có hai phương tiện chính để khảo sát bánh nhau. The ultrasound that you use daily, and you know this typical aspect of the placenta, this hyperechoic aspect. Phương tiện đầu tiên là mình sẽ thấy đó là cái siêu âm. Thì trên cái siêu âm, cái hình ảnh điển hình của bánh nhau là mình sẽ thấy một cái đường phản âm dày, which is different from the myometrium surrounding the placenta. Và nó tương phản với lại một cái đường phản âm kém phía sau bánh nhau là cơ tử cung. And we'll see that the interface between the maternal plate, the maternal side, will be very of importance to better diagnose the morbidly adherent placenta. Cái ranh giới giữa cái phần cơ tử cung của mẹ và cái phần bánh nhau của con là một cái đặc điểm rất quan trọng khi các bạn chẩn đoán một cái thai dính bệnh lý. A normal thickening of the placenta is around 2 centimeters. Cái độ dày của bánh nhau bình thường sẽ có từ 2 tới 4 cm. One
characteristic that is very important is this vascularization underlying the placenta, as you can see here. Một cái đặc điểm cũng rất là quan trọng là các bạn sẽ thấy là quanh bánh nhau cũng sẽ có những cái mạch máu bình thường. And once again, it is very important to explore the placenta by 2D mode and Doppler systematically. Và tôi cũng nhấn mạnh một lần nữa là các bạn nên khảo sát bánh nhau bằng siêu âm 2D và siêu âm Doppler. The granule classification is daily done, but it's not very important. It's not very importantly reliable to prevent a dysfunctionment of the placenta. Mình biết là cái độ random là bình thường ứng dụng trên lâm sàng hàng ngày, nhưng mà dạo gần đây thì nghiên cứu thì mọi người đã ít dùng cái đó, tại vì nó không có cái mối tương quan giữa cái phân độ đó và những cái dự hậu xấu trong thời kỳ chu sinh. What we can say and suppose is that premature calcification may reflect placenta vascular insufficiency. Có một cái nó tốt hơn để dự báo cái dự hậu xấu trong thời kỳ sanh, đó là những cái đặc điểm, những cái điểm vôi hóa sớm trong bánh nhau. But we have to know that it's very limited to assess the function of the placenta. Nhưng các bạn cũng nên biết là những cái đó nó cũng có giới hạn, nó cũng có giá trị rất là hạn chế trong cái chẩn đoán bất thường bánh nhau. Placental MRI is currently more frequently performed. Bây giờ người ta bắt đầu dùng nhiều MRI để đánh giá cái bánh nhau. The most important advantage of the MRI for placenta is that it provides a very large field of view, so it will be useful, namely for the posterior placenta, as you can see here. Cái đặc điểm khá tốt của MRI là nó có một cái trường khảo sát khá là rộng, cho nên các bạn có thể nhìn được toàn bộ của một cái bánh nhau trên một cái mặt cắt. Another advantage is that placental MRI offers a good differentiation between the placenta and the myometrium, as you can see on this slide with this border underlying the placenta. Và một cái đặc điểm cũng tốt của cái MRI nữa là nó có một cái độ tương phản tốt giữa bánh nhau và cơ tử cung. Nó có một giới hạn giao diện bề mặt giữa hai cái này khá là rõ. The recent literature offered some kind of guidelines to correctly assess a placenta during your daily scanning. Đây là một cái bảng khuyến cáo các bạn nên đánh giá một cái bánh nhau một cách hệ thống trong những lần mình siêu âm thường quy. So we were proposed to assess the morphology, the placenta thickness, the echogenicity, of course the location, the coordinal origin, and the most thing that is very important is to prevent an abnormal placental adherence. Một cách thứ tự các bạn nên đánh giá đầu tiên là cái hình dạng của bánh nhau này nó có bình thường hay không, bánh nhau này cái độ dày của nó như thế nào và cái độ phản âm của nó, vị trí của nó có bất thường hay không, vị trí dây rốn cắm ở đâu, và đặc biệt quan trọng là bánh nhau có bám dính bất thường với cơ tử cung hay không. So we're going to go through those guidelines, and first we can detail the morphology of the placenta, and the first pattern is the subfrontariate placenta. Theo cái hệ thống đó, mình đầu tiên sẽ đi vào đánh giá cái hình dạng của bánh nhau và cái đặc điểm, cái biến thể đầu tiên của bánh nhau tôi muốn khảo sát đó là bánh nhau có bánh nhau phụ.
The definition of this kind of placenta is the presence of two lobes, as you can see here, with vessels going through the two parts of this placenta. Trong cái bánh nhau phụ này mình sẽ thấy bánh nhau nó có hai thùy, một thùy lớn và một thùy nhỏ, và cái mạch máu nó sẽ chạy ngang qua cái giao diện giữa hai cái thùy này. It does not provide any placental insufficiency, but the only risk is when the placenta is low-lyed. It can provide vasa previa, and the risk of the rupture of those vessels connecting the two lobes. Thường thì bánh nhau nó cũng không có biến chứng gì nhiều, nhưng mà đặc biệt khi cái dạng bánh nhau này nó bám thấp thì nó có khả năng gây ra những cái đặc điểm như là mạch máu bám màng, hoặc là có những cái đặc điểm như là mạch máu tiền đạo, và đặc biệt khi là cái màng này vỡ nó sẽ gây ra xuất huyết rất là nhiều. Just to notice that the definition of beloved placenta is just a succiontorial placenta but with two equal lobes. Và có một cái định nghĩa cũng tương tự như cái định nghĩa này, đó là bánh nhau hai thùy, đó là khi cái thùy phụ này nó có kích thước gần tương đương với cái thùy chính. You can see that on MRI we can diagnose this succiontorial placenta with the vessels between the two lobes for this example of fondal placenta. Và trên cái hình ảnh ra thì mình thấy có một bánh nhau nằm phía mặt sau đáy tử cung và có một cái bánh nhau nằm mặt trước, và mình thấy có một cái khoảng cách giữa hai bánh nhau này, và mình biết đây là một cái bánh nhau có thùy phụ. The other example of specific morphology of placenta is the circumvallate placenta. Mình đến một cái hình dạng khác của bánh nhau mà mình gọi đó là cái circumvallate placenta, nghĩa là cái nhau này nó là nhau ngoài màng đệm. Cái circum ở đây là cái chu vi, còn cái vallate, cái vallate ở đây nghĩa là cái g lên, nghĩa là cái chu vi của bánh nhau nó có một cái g lên. The specificity of this placenta is that the chorionic membranes do not insert at the edge of the placenta, but at some distance from the edge, resulting in this aspect of rolled up and thickened placenta edge. Cái đặc điểm của cái hình dạng này nó khác với một cái bánh nhau bình thường, là cái bánh nhau bình thường mình có cái màng đệm nó bao tới cái mép của bánh nhau luôn, còn trong cái bánh nhau này thì cái màng đệm nó không bao, cái màng đệm với cái màng ối nó không bao, mà nó sẽ gấp nếp lại, nó gồ lên ở cái rìa của cái bánh nhau. This kind of placenta provide this aspect in ultrasound, and it could mimic synetia inside the uterus. Và trên cái hình ảnh siêu âm các bạn thấy là ở cái rìa bánh nhau nó có một cái dải echo dày ở mép bánh nhau, và đôi khi các bạn sẽ nhầm lẫn với cái này giống những cái dây dính ở trong tử cung. The typical pattern is described by the tire sign, which means that the placenta is rolling up like this with a hypertrophic edge in this placenta. Và trên cái bánh nhau mà khi mình lấy ra ngoài, các bạn sẽ thấy được cái dấu hiệu là cái hiệu vỏ xe, tức là cái vòng tròn ở ngoài đó mình thấy đó là cái vỏ xe, còn cái ở bên trong cái bánh nhau chính đó là cái bánh răng của cái bánh xe đó, nó giống như hình một cái bánh xe hơi vậy đó các bạn. We just have to be aware of possible chronic placental abruption, preterm delivery, and SHE status. So we have to follow up the grow up of the fetus. Khi mà các bạn bắt gặp một cái hình ảnh của cái bánh nhau này, các bạn phải cảnh giác, vì cái bánh nhau này nó có sẽ tăng nguy cơ nhau bong non, sanh non, thai nhỏ, hoặc là nguy cơ sẽ bị nhập NICU á, cho nên các bạn phải theo dõi cái thai này. The last aspect that we have to know is the membranacea or diffusa placenta. Và cái biến thể hình dạng cuối cùng tôi muốn nói đến đó là cái bánh nhau màng.
The particularity of this placenta is that there's some thin membranous structure which relies circumferentially, occupying the entire periphery of the placenta, of the uterus. Trên cái bánh nhau này các bạn sẽ thấy bánh nhau rất là mỏng và nó sẽ bao quanh toàn bộ cái cơ tử cung từ trước ra sau. And the main important risk is that it provides easily the placenta previa with possible hemorrhage. Và cái nguy cơ cao nhất của cái loại hình bánh nhau này đó là sẽ tăng nguy cơ nhau tiền đạo và cũng như là nó sẽ gây ra cái băng huyết. And you can see in this Doppler exploration the velamentous vascularization here, just underlying the myometrium. Các bạn trên sơn này các bạn thấy đây là một cái Doppler của một cái dây rốn nó bám màng. So all these aspects are a variant of the normality, but we have to know this aspect to correctly describe and follow up thoroughly those pregnancies. Cho nên nãy giờ tôi đã nói là về các hình dạng của bánh nhau, các bạn nên nhận diện được nó để mình có một kế hoạch theo dõi trong thời kỳ thai nhé. The second point that we have to notice on our report is the thickness of the placenta. Cái đặc điểm thứ hai trong cái hệ thống đó mình sẽ chú ý đến cái bề dày của cái bánh nhau. We said that the normal measurement was around 2 cm, 2 to 4 cm. Chúng ta đã đề cập đến cái độ dày trung bình của một cái bánh nhau bình thường sẽ dao động từ 2 tới 4 cm. But sometimes we see this kind of placenta, a thick, very thick placenta, heterogeneous, with kind of hyperechogenicity inside the placenta. Nhưng mà đôi khi mình sẽ gặp những cái bánh nhau nó có cái bề dày rất là dày nữa. Và cái phản âm của nó không có đồng nhất mà nó rất là không đồng nhất, nó có những cái vùng phản âm kém bên trong cái bánh nhau đó. And the first thing that we have to do is to look for infections, torch infection, Toxoplasmosis, Rubella, CMV, herpes. Và việc đầu tiên mình phải nghĩ tới ngay đó là coi là cái bào thai nó có bị nhiễm trùng hay không, nên là Toxoplasmosis hoặc là Rubella hoặc là CMV hoặc là herpes. But sometimes it's related to diabetes. Và đôi khi nó chỉ có liên quan đến đái tháo đường thai kỳ thôi. And possible fetal hydrops. Here you have an example of a very thick placenta, heterogeneous, due to an infection of CMV. Đây là một cái hình ảnh bánh nhau rất là dày ha, và cái phản âm của nó rất là không đồng nhất, và đây là một cái bánh nhau bị nhiễm CMV. With MRI, sometimes we can misdiagnose the fake thick placenta, which is just due to a contraction, as you can see on this picture. Cho nên ra đôi khi mình sẽ bị nhầm lẫn đó là một cái bánh nhau dày, nhưng mà nó là do cái cơ tử cung nó co lên, làm cho mình có cảm giác bánh nhau nó bị dày. Sometimes you can have this aspect of thick placenta just due an anamnios, for example, in severe IUGR. Và thỉnh thoảng các bạn thấy cái bánh nhau nó dày như vậy, nhưng mà thật ra bản chất của nó là tại vì nó bị vô ối, đặc biệt là trong những cái trường hợp mà thai chậm tăng trưởng trong tử cung. The opposite is the thin placenta, which can be due to IUGR with the high amnios. Đôi khi các bạn thấy cái bánh nhau rất là nhỏ đi, có thể lý do đó là do bị đa ối. Okay. The third point that we have to notice is the coronal insertion. Cái đặc điểm thứ ba trong hệ thống là mình sẽ xem xét được cái vị trí bám của dây rốn.
and particularly when the chordal insertion is marginal, which means that the chord insertion is within 2 cm of the placental edge. Cái bất thường đầu tiên là dây rốn bám mép. Dây rốn bám mép được định nghĩa khi mà cái vị trí bám của dây rốn nó trong vòng 2 cm, bắt đầu tính từ cái bờ bánh nhau, cái mép bánh nhau. And once again, this marginal insertion, the risk is the filamentous chord insertion. Và cái loại hình bám của dây rốn này nó sẽ tăng cái nguy cơ mà dây rốn bám màng. That can lead to an increased risk of growth impairment. Do đó nó cũng sẽ tăng nguy cơ thai chậm, tăng trưởng bất thường trong tăng trưởng của thai. The vasa previa, it is definitely the most important point that we have to look for when there is a low inserted placenta, and it is why you have to put systematically the Doppler when you measure the cervix, just to be sure that there's no vessels just inside, just in front of the internal orifice. And here you have the example of typical vasa previa. Và cái mạch máu tiền đạo là một cái đặc điểm rất là quan trọng khi mà các bạn thấy có một cái nhau bám thấp, cho nên khi mà các bạn khảo sát tử cung thì các bạn nên bỏ Doppler vô để các bạn chắc rằng nó không có một cái mạch máu nào bám ngang qua cái lỗ trong cổ tử cung. We know that early diagnosis of loose placenta previa, and here is another example, before rupture of the membrane, increased fetal survival from 44 to 90-70%. So it is our mission to prevent correctly the presence of this possible vasa previa. Cái mạch máu tiền đạo này nếu như mà được chẩn đoán sớm trước khi mà đất bằng nhau thì cái tiên lượng rất là tốt, tăng khả năng sống sót lên từ 44 tới 97%. Here you have an example of vasa previa diagnosed by MRI with the typical aspect here of hyper T2 signal, and here you have this hyper signal T1, which means that there is some blood inside the cervix due to this placenta previa. Đây là một cái hình ảnh MRI mà các bạn chẩn đoán được một cái mạch máu tiền đạo, thì trên cái hình T2 mình thấy nó có một cái nốt tín hiệu thấp ngay cổ tử cung, đó là cái mạch máu, còn trên T1 mình thấy tại cái địa điểm đó nó lại tăng tín hiệu lên, thì mình biết đó là một cái mạch máu tiền đạo. The third point is to describe the echogenicity of this placenta, and here once again it is a picture, an image that we have to know. It is the chorionic plate cyst is totally benign. Và cái đặc điểm tới nữa là mình sẽ đánh giá về cái độ cảm âm của bánh nhau, và đây là một cái hình mà các bạn thấy có một cái nang ở ngay cái màng đệm bánh nhau đó. Just we have to follow this aspect during the pregnancy, because if it is more than 4.5 cm, it can provide an associated with IUGR. Bình thường cái nang này nó cũng không có gì đáng chú ý, nhưng mà nhiều khi các bạn phải theo dõi nếu như mà cái nang này nó lớn hơn 4,5 cm, tại vì đã có những cái báo cáo là nó sẽ gây ra thai chậm tăng trưởng trong tử cung. Sometimes it occurs like that, there is impressive cyst due to the hemorrhage inside the cyst. Đôi khi các bạn sẽ thấy những cái nang rất là lớn và nó có những cái phản âm lợn cận bên trong, thì đây là do có xuất huyết ở bên trong nang. Another aspect that everyone knows here is the Plaster Lakes, which is very frequent. Và đôi khi các bạn sẽ thấy hay gặp những cái hình ảnh này trên siêu âm là có những cái vùng mà giảm âm, thấu âm ở trong bánh nhau, thì đây là những cái hồ huyết. We just focus on this normal placenta lake just to describe that the normal lacunae like this is surrounded by hyperechogenic ring, as you can see here, with no Doppler signal inside. Và để các bạn phân biệt đây là một cái hình hồ huyết bình thường á, nó khác với lại một cái hồ huyết ở trong nhau cài, thì đó là nó được viền bởi một cái đường echo dày bên ngoài, và khi các bạn bỏ Doppler vô thì nó thường sẽ không bắt màu.
We have to keep in mind this kind of picture to be able to differentiate those lacunae with the lacunae present in placenta creta. Đây là một cô muốn nhấn mạnh là đây là những cái đặc điểm mà các bạn nên phân biệt với một cái huyết bình thường ở bên tay trái và một cái lacunae ở trong nhau cải bên tay phải. A multicystic aspect of the placenta can be due to mesenchymal dysplasia. Đôi khi những cái bánh nhau nó có hình dạng bình thường nhiều nang bên trong, đó là do một cái lạng sản trung mô bánh nhau. There's no consequence for the vascularization and the perfusion of the fetus, but what we have to know and what we have to prevent for the mother is the possibility to have a big quick man syndrome. Và thường á, cái loại sản trung mô bánh nhau này nó sẽ có một cái mối liên quan tới cái hội chứng Beckwith Winterman. Here an example with MRI of mesenchymal dysplasia. You can see that it could be just a part of the placenta. Và đây là một cái hình ảnh MRI. Ở bên tay phải cô chỉ có một cái phần mà nó có cái tín hiệu không đồng nhất, đó là cái phần mà là sản trung mô bánh nhau. It has to be differentiated from the gestational tumor disease. Và các bạn nên phân biệt cái loại sản trung mô bánh nhau đó với lại cái bệnh lý nguyên bào nuôi. Which is not just invasion of the placenta, but a mass, an aspect of mass inside the placenta, as you can see here, with little cysts. Và trong cái bệnh lý này các bạn cũng sẽ thấy có một cái khối ở bên trong bánh nhau và nó có rất nhiều nang nhỏ ở bên trong. There's not a lot of vascularization inside. Và nó không có cái mạch máu ở bên trong. It can be complete or partial. And here an example of complete form mole. Nó có thể là một cái thai trứng toàn phần hoặc là một thai trứng bán phần, và đây là một cái hình ảnh của một cái thai trứng toàn phần. And it is correlated with a markedly increased HCG, human chorionic gonadotrophin. Và cái đặc điểm mấu chốt của cái bệnh lý này nó sẽ tăng beta phát sinh ra rất là cao. And it reminds this classical snowstorm aspect. Và đó là những cái nang, cái vesicle, cái đặc điểm của cái thai trứng. It could be partial, and what we have to know when there is a partially dilated form mole is that there is an association with the triploid karyotype in the fetus. Và đôi khi các bạn sẽ thấy có một cái hình ảnh giống thai trứng và nó kết hợp với lại có một cái bào thai bên trong. Thì đó là một cái thai trứng bán phần. Okay, so you have the aspect of a mass with less cyst than the previous form. Và cái đặc điểm của cái thai trứng bán phần nó ít cái nang hơn là so với một cái thai trứng toàn phần. The placental non-trophoblastic tumor, the more frequent that we encounter is the chorioangioma. Mình đến với một loại u khác của bánh nhau mà không phải bệnh lý của tế bào nuôi thì mình thường gặp nhất đó là cái chorioangioma u mặt. It is quite frequent because it is identified in 1% of systematic placenta histologic analysis. Nó thường gặp nhất ở trong cái u nguyên bào nuôi. Nó khoảng 1% bánh nhau khi mà mình lấy cái bánh nhau ra mình phân tích mô họng. And it can provide some hemorrhage inside, hematoma. Và đôi khi mình sẽ thấy có những cái khối tụ máu bên trong. But it suggests a favorable prognosis. Okay, so và cái tiên lượng của cái loại u này thì khá là tốt. The most important point in the placenta disease is the presence of possible morbidly adherent placenta. Và cái bệnh lý mà quan trọng nhất trong ngày hôm nay đó chính là tôi sẽ nói đến cái
nhau bám bệnh lý. Nowadays we use this term, we prefer to use this term, morbidly adherent placenta or abnormal invasive placentation instead of placenta preta. Mình có thể dùng những cái thuật ngữ khác nhau như là nhau bám chặt, morbidly adherent placenta hoặc là một cái nhau xâm lấn bất thường, abnormal invasive placentation. Because placenta preta is just a stage beyond the different stage of morbidly adherent placenta, as you can see here. Accreta means that there is some placenta just going through the first part of the myometrium. Mình có thể dùng cái thuật ngữ này thay cho cái placenta accreta, tại vì cái nhau cài năng lượng thể accreta nó chỉ là một cái giai đoạn ở trong một cái phần nhỏ ở trong cái nhau bám bệnh lý. Placenta accreta means that there is some invasion of the placenta through the myometrium without crossing the serosa of the uterus. Cái thể đầu tiên là accreta là nó sẽ bám qua cái lớp nội mô á, rồi sau đến cái thể thứ hai là cái thể accreta nó sẽ bám tới lớp cơ và có thể gần tới cái thanh mạc. And placenta accreta is the most severe form of the MAP, means that the placenta going through the myometrium and cross the serosa in order to invade other organs, and the most frequent organ which is invaded is the bladder. Và cái thể nặng nhất trong cái nhau bám chặt đó là cái thể Placenta, nó sẽ xâm lấn vào cái lớp thanh mạc và xâm lấn ra tới các cơ quan khác và thường là sẽ xâm lấn tới bàng quang. Why do we care about MIP? It is because it provides a high mortality and morbidity. Tại sao chúng ta quan tâm nhiều đến cái nhau bám chặt này? Đó là tại vì cái tính bệnh lý của nó cao và cái tỷ lệ tử vong nó cũng tăng. And to prevent false negative, it's not such a good thing because it can provide particular process for the delivery, and if the placenta is totally normal, it will lead to higher morbidity due to the kind of delivery, but you know that better than me. Nếu như mà các bạn chẩn đoán nó sớm thì sẽ rất tốt hơn, nếu như mà hơi quá một chút cũng được, tại vì mình sẽ quan tâm nó nhiều hơn và khi mình phát hiện ra mình sẽ quản lý thai kỳ nó tốt hơn. We know that the placenta accreta morbidly adherent placenta increase due to the improvement of the cesarean delivery. Và chúng ta biết là cái tỷ lệ nhau cài năng lượng tăng lên là do cái tỷ lệ mổ lấy thai cũng tăng lên trong những năm gần đây. There's two clinical risk factors. The first is the low location of the placenta Previa. Có hai yếu tố nguy cơ lâm sàng mà dẫn tới nhau cài năng lượng. Cái thứ nhất là nhau tiền đạo. And we have different stage of placenta Previa. Và mình có nó có nhiều kiểu, nó có nhiều tiếp của cái nhau tiền đạo. The total placenta Previa recovering the entire part of the cervix. Cái thứ nhất là nhau tiền đạo trung tâm, là cái nhau nó bám ngay giữa lỗ, cái bánh nhau nó bám ngay giữa lỗ trong của tử cung luôn. It could be partial, marginal, or lateral, but all this placenta Previa will lie inferior to 2 cm of the internal orifice. Nó có thể là nhau bám nhau tiền đạo bám phần thôi, hoặc là nó cũng thể là nhau bám mép, hoặc là nhau bám thấp thôi. Nhưng mà cái định nghĩa nhau tiền đạo là khi mà nó bám nhỏ hơn 2 cm tính từ lỗ trong của tử cung. The second common risk factor, clinical common risk factor, is the prior cesarean section. Và cái yếu tố nguy cơ thứ hai là thai phụ này đã có một cái tiền căn mổ lấy thai từ trước. But you could have myomectomy or other surgery inside the uterus.
Có thể là có một cái xẻ tử cung hoặc là có một cái phẫu thuật gì trước đó mà đụng tới tử cung. Obviously, the presence of prior acquita or prior hysteroscopic surgery will be another risk factor for placenta acquita morbidity. Yếu tố nguy cơ khác đó là tuổi mẹ lớn hơn 35 và có tiền căn nhau cài thể acquita hoặc là có tiền căn phẫu thuật nội soi tử cung hoặc là xạ trị vùng chậu trước đó. Early in pregnancy, we can prevent or suppose the presence of morbidly adherent placenta regarding the aspect of the scar, the location of the scar related to the internal orifice. And if you have this kind of placental insertion, you could be sure that develop a placenta acquita. Và khi mà các bạn gặp một cái trường hợp mà trên siêu âm mình thấy là có một cái sẹo mổ lấy thai từ trước và có một cái nhau bám thấp thì khả năng cao nó sẽ dẫn tới một cái nhau cài năng lực. Recently was published some FIGO consensus guidelines in order to correctly and systematically describe all the points to provide a precise diagnosis of placenta acquita, and you have the list here. Có một cái đồng thuận của FIGO và các đặc điểm để chẩn đoán chính xác, các đặc điểm để chẩn đoán một cái chính xác nhau cài răng lược thì đó là một cái hệ thống. Cái bảng hồi nãy là những cái đặc điểm mà mình cần có để chẩn đoán một cái nhau cài. The first important point, and it is take-home message. The first take-home message is to be able to recognize an abnormal lacunae like this. Cái đặc điểm đầu tiên mà các bạn nên take-home message đó là cái lacunae, là cái xoang mạch máu trong nhau. It is the grade 3 lacunae, which is described as bizarre. Những cái xoang mạch máu này á, là cô dùng cái từ bizarre để mô tả là giống mạch máu này nó có một bên dạng kỳ quặc, kỳ lạ. It appears large and with irregular boundaries, as you have this on this picture, with no hyperechoic ring. Chiếc xoang mạch máu này cái bờ nó không đều, nó ngóc ngách vùng lưng và nó lớn, và đặc biệt là nó không có cái đường echo dày xung quanh. And when you put Doppler, you can see that there's a lot of vascularization inside those lacunae. Và khi các bạn bỏ Doppler lên thì các bạn thấy cái xoang mạch máu này bắt màu rất mạnh và rất là nhiều. You have other example of those lacunae, and you can see that there is some vessels which cross the inner part of the placenta perpendicularly, as we can see here. Đây là một cái ví dụ về những cái xoang mạch máu bất màu, và các bạn thấy là có những cái mạch máu nó nằm ở phía sau bánh nhau, nó xuyên qua bánh nhau và nó đi phía sau. So this aspect is typically of a placenta acquita, concerning the lacunae, the orientation of the vascularization. So it is important to recognize this aspect. The second point is the loss of the hypoechoic retroplacental space. Hồi nãy con nói là những cái đặc điểm đó rất quan trọng các bạn cần nhớ, đó là cái xoang mạch máu và các mạch máu có hướng đi bất thường phía sau với nhau, và đến đặc điểm thứ hai là mình sẽ mất đi cái khoảng echo kém sau nhau. When we focus on this interruption, you have this kind of images. You can see that this hyperechoic line is completely interrupted by the exophytic placenta just close to the bladder. Đây là cái hình ảnh của cái nhau, của phía sau nhau. Khi các bạn phóng to lên thì các bạn thấy ở phía sau nó vẫn có cái đường echo kém, còn có những cái chỗ mà nhau nó băng qua cái đường echo kém mà nó đến gần phía trước bàng quang luôn. On this movie, you can see that there's a lot of lacunae, and you have the completely loss of the retroplacental space. Vậy trên cái hình ảnh này các bạn sẽ thấy được các lacunae và mất hoàn toàn cái khoang
cái khoang thận echo kém phía sau nhau luôn. With placenta just near the serosa of the bladder. Here you have little vessels just in the space between bladder and placenta, and there's frequent hypertrophy of those vessels. Các bạn thấy cái mạch máu nó đi qua nhau, bám tới gần tới bàng quang luôn. So the myometrium just in front of the placenta is very, very thin. Và cái cơ tử cung nằm ở cái vị trí mà nhau cài đó rất rất mỏng. And the last point will be bladder wall abnormalities. Và cái đặc điểm cuối cùng là bất thường cái thành bàng quang. With this hypertrophy of vessels in the interface between placenta and bladder. Mình mất đi cái interface, cái giao diện giữa cái tử cung và cái bàng quang. You could have this aspect within Placenta. Các bạn có thể cái hình ảnh như vậy ở trong cái thể Placenta. The literature highlights the two main important points: the placenta lacunae and the color Doppler, with the highest sensitivity and specificity for the ultrasound diagnosis. Theo cái y văn thì có hai cái đặc điểm khá là có độ nhạy khá là cao để chẩn đoán một cái nhau cài, đó là cái lacunae và cái dấu hiệu Doppler. We'll go through rapidly with MRI just to know the aspect that it can show. The placenta previa is correctly diagnosed with a very reliable measurement of the location of the placenta and the internal orifice. Và bây giờ mình sẽ khảo sát bánh nhau trên cái hình ảnh MRI. Thì cái hình ảnh hồi nãy tôi cho thấy là cái bờ bánh nhau nó cách cái lỗ trong khá là gần. We have this quite parallel semiology of the diagnosis of placenta in MRI. Đây là 5 cái đặc điểm mà các bạn sẽ thấy được khi chẩn đoán một cái nhau cài ở trên MRI. First is the bulging sign. The placenta is very thick, irregular, and it provides a bulging of the uterus. Và đầu tiên là các bạn sẽ thấy cái bánh nhau này nó dày và nó có hình ảnh hơi bất thường và nó lồi vào phía trong tử cung. The second point is the particular heterogeneity of the signal inside the placenta. Và ngay trong cái bánh nhau bình thường, cái tín hiệu của nó không còn đồng nhất nữa mà nó rất là không đồng nhất. With a lot of dark bands, which are not vessels, but a specific characteristic in placenta acrita due to the presence of fibrin element. Mình sẽ thấy có những cái dải tối ở bên trong cái bánh nhau, và cái này là đây là những cái sợi fibrin nó tụ lại trong bánh nhau. And another item is the presence of tented bladder, which means that the placenta and the bladder are stuck together, so it provides this typical aspect. Và mình sẽ thấy được cái dấu hiệu lều bàng quang, đó là do cái nhau nó bám vào cái thành bàng quang và nó tạo góc, tạo hình cái giống hình cái lều. And the last point, which is not so easy to see, is the presence of exophytic placenta inside the myometrium with an interruption of the myometrium. Và một cái đặc điểm là mình thấy là cái bánh nhau này nó làm gián đoạn cái cơ tử cung nó không còn một đường liên tục nữa mà nó bị mất một cái đoạn do với bánh nhau nó xâm nhập vô. When we compare the performances of the both imaging, you can see that MRI is probably more helpful to diagnose the depth of the invasion of the placenta throughout the myometrium. Khi mà các bạn so sánh giữa cái hình ảnh siêu âm và cái hình ảnh MRI thì dường như là MRI nó có ưu việt hơn khi mà đánh giá cái sự xâm lấn của cái nhau và cơ, cái mức độ xâm lấn như thế nào, nó ưu việt hơn siêu âm. And obviously very helpful to diagnose Placenta form.
và nó cũng hữu dụng khi mà chẩn đoán cái thể Placenta. Recently, we tried to add some contrast in order to improve the differentiation of placenta and myometrium. And as you can see on this example, sometimes it is difficult to differentiate the placenta and the myometrium. But after adding the contrast, you can see that the borderline of the placenta is more accurate with the contrast. Và người ta xem xét là sẽ tiêm thuốc cản quang vào để đánh giá tốt hơn khi mà so sánh hai cái hình, một bên có tiêm một bên không tiêm, thì mình thấy tiêm thuốc cản quang nó sẽ làm tăng cái mức độ tương phản, mình sẽ chẩn đoán dễ dàng hơn. And we demonstrated that for junior radiologists, with radiologists who are not very experienced in this pathology, the adding of contrast imaging helps them to do a more reliable diagnosis, and it improves also the capacity for the senior radiologist to diagnose MRI with to diagnose placenta previa with MRI. Và khi mình khảo sát một cái nghiên cứu trên những cái bác sĩ mà mới làm về cái bệnh lý này thôi, thì mình thấy là khi mình tiêm thuốc vô thì cái khả năng chẩn đoán chính xác của những cái bác sĩ mới này nó sẽ tăng cao hơn, gần tương đương với lại những bác sĩ mà đã lâu rồi. But the use of contrast during pregnancy is questionable, so we have to do a balance between the risk to do contrast in a pregnancy and the risk for the mother to have a placenta previa. Và nhưng mà cái việc mà tiêm thuốc cản quang vào nó vẫn còn là vấn đề rất là tranh cãi, cho nên nhiều khi mình phải cân nhắc giữa cái lợi và hại của mẹ và của bé để có quyết định tiêm thuốc hay không. And just a few words to finish about the placenta and imaging. It is the functional imaging because we think that it's the future to try to understand what's happening in this placenta and what kind of placenta could be insufficient for the pregnancy. And nowadays we have several new techniques with MRI which are capable to better diagnose this insufficiency. And here you have the example of bold technique and more recently where it is the subject we are working on Necker Hospital. It is the arterial skin labeling, and with this kind of techniques we'll be capable to measure the perfusion of the placenta without adding any contrast. Và cho cô nói thêm một vài trước khi kết thúc là cô muốn giới thiệu đến các bạn là đó là một loại hình ảnh học chức năng của bánh nhau. Thì cái hình ảnh học này nó sẽ cho biết tuần hoàn nhau thai nó có bị suy không. Và đây là một cái hình ảnh mà tưới máu bánh nhau. Thank you for your attention.